Campuchia ngày xưa nổi tiếng với vẻ yên bình sau thời của Pol Pot. Campuchia nổi tiếng với Angkor Wat, nổi tiếng với sông Mekong. Nhưng vài năm trở lại đây, cái tên Campuchia lại gắn liền với một câu chuyện buồn khác, đó là những trung tâm lừa đảo trực tuyến. Dưới vỏ bọc là những casino hợp pháp hay là công ty công nghệ, những trung tâm này vừa mang lại lợi ích tức thì cho Campuchia, cũng vừa để lại những hậu quả khó lường. Vậy Campuchia được gì và mất gì từ điều này? Campuchia nằm ở một vị trí không thể đẹp hơn trong khu vực Đông Nam Á, phía nam là bờ biển dài ở vịnh Thái Lan. Ngoài ra còn giáp Việt Nam, Thái Lan và Lào, tất cả tạo ra một mạng lưới giao thông tự nhiên như đã đề cập nhiều lần. Chính phủ Campuchia sớm nhận ra tiềm năng này và lập tức lập ra các đặc khu kinh tế ở những nơi như là Sihanoukville, Ba Vẹt, Công Công hay Siem Reap. Ý tưởng rất đơn giản thôi, tạo một môi trường thân thiện với đầu tư bằng cách giảm thuế, nới lỏng quy định để dòng tiền từ nước ngoài cứ thế mà chảy vào Campuchia. Kết quả khá ấn tượng, nhiều nơi ngày xưa từng là những vùng ít ai biết đến thì giờ đây mọc lên hàng loạt những tòa nhà cao tầng và những khu nghỉ dưỡng sang trọng. Ngay bên kia Việt Nam, bên kia cửa khẩu Mộc Bài của Tây Ninh, Ba Vẹt trở thành một cửa ngõ nhộn nhịp cho các hoạt động qua lại biên giới. Với Campuchia, vị trí địa lý ấy không chỉ là một lợi thế tự nhiên mà còn là một tấm vé để hốt bạc từ những đối tác sẵn sàng đổ tiền vào đất nước này, dù mục đích của họ không hẳn là trong sáng. Điểm hay ho là các đặc khu này không chỉ thu hút tiền mà còn biến những vùng đất buồn tẻ của Campuchia thành những trung tâm sôi động. Trước hết, hãy nói về cái lợi của Campuchia. Về kinh tế thì những khu vực này mang lại nguồn thu đáng kể cho Campuchia, dù không phải lúc nào cũng minh bạch, mà minh bạch nhất lại đến từ casino. Casino là cái cớ hoàn hảo cho nhiều trung tâm lừa đảo, là một con bò sữa thực thụ của Campuchia. Và đây chính là kẽ hở lớn nhất. Campuchia đã bắt đầu cho phép casino hoạt động từ cuối những năm 1990 với mục tiêu chính là thu hút khách du lịch nước ngoài và tăng nguồn thu ngân sách, một mục tiêu rất trong sáng. Các nhà đầu tư muốn mở casino phải chứng minh mình có bất động sản tại Campuchia và nộp một khoản phí cho Bộ Tài chính Campuchia. Quy trình này thì tương đối dễ dàng so với những nước như là Singapore hay là những khu vực như là Macau, nơi yêu cầu kiểm tra nguồn tiền và danh tính khách hàng nghiêm ngặt hơn rất nhiều. Thuế tiêu thụ đặc biệt cho ngành này ở Campuchia cũng thấp, chỉ khoảng 7% so với 15% ở Singapore hay là gần 70% ở Macau, tạo một sức hút khổng lồ cho những nhà đầu tư. Vào đây thì họ không phải trả quá nhiều tiền cho thuế. Và casino thì tập trung chủ yếu ở 3 khu vực, đó là ven vịnh Thái Lan, biên giới với Thái Lan và biên giới với Việt Nam. Chỉ có một số ít nằm ở thủ đô Phnom Penh, ví dụ như là Nagakot. Tập đoàn lớn nhất nắm độc quyền trong bán kính 200 km bao quanh thủ đô Phnom Penh của Campuchia. Tất nhiên là phải trừ một số khu vực biên giới, và tập đoàn này nắm độc quyền như vậy đến tận năm 2045. Bạn sẽ bất ngờ khi biết được rằng hiện nay Campuchia có hơn 150 casino được cấp phép, vượt xa số lượng ở Las Vegas, Mỹ hay thậm chí là cả Macau, Trung Quốc. Với người Việt thì sao? Nó cũng có sức hút cực kỳ lớn, bởi vì người Việt chơi bài ở đây là hợp pháp. Bởi vì luật Campuchia cho phép người nước ngoài tham gia trong khi không cho phép người Campuchia tham gia. Còn luật Việt Nam thì không cấm người Việt Nam đánh bạc ở nước ngoài. Vậy là sự gần gũi về địa lý và chính sách mở cửa của Campuchia đã tạo điều kiện thuận lợi cho việc này. Tuy nhiên, hợp pháp không có nghĩa là không có rủi ro. Trước khi đại dịch bùng phát, ngành cờ bạc này từng đóng góp hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm vào ngân sách nhà nước Campuchia, giúp cho nước này có thêm tiền để xây dựng cơ sở hạ tầng như là đường xá, cầu cống hay là những dự án công cộng. Nói một cách dễ hiểu, tiền từ người nước ngoài đổ vào bài bạc sẽ được sử dụng một cách có lợi cho người dân Campuchia. Và dù không phải mọi sòng bài như vậy đều liên quan đến lừa đảo, thì sự quản lý lỏng lẻo vẫn tạo kẽ hở cho những tổ chức tội phạm hoạt động dưới danh nghĩa là hợp pháp, vừa làm ăn, vừa nộp thuế như một doanh nghiệp bình thường và cũng vừa kinh doanh những mặt hàng phạm pháp. Không chỉ có thuế, những nơi này cũng tạo việc làm cho người dân Campuchia dù ít hay là nhiều. Ở Sihanoukville, bạn có thể bắt gặp những anh bảo vệ đứng trước những tòa nhà lộng lẫy hay là những chị lao công dọn dẹp văn phòng sáng bóng. Họ chính là những người Campuchia. Ở Công Công, người dân địa phương làm việc trong các khu nghỉ dưỡng hoặc là chạy xe ôm chở khách, và đó lại là người Campuchia. Dù công việc thực sự không phải lúc nào cũng ổn định và lương chẳng cao, thường chỉ vài trăm đô một tháng bởi vì đó là lao động chân tay, thì ở một nước còn nghèo như Campuchia, đó vẫn là một nguồn sống quan trọng. Chưa kể, những lao động này cũng dễ dàng tham gia vào thị trường lao động bởi vì họ không cần có kỹ năng cao nên ai cũng có thể đóng góp, ai cũng có thể tham gia. Ngoài ra, những dự án xây dựng cũng đi kèm với một điểm cộng lớn. Khi nhà đầu tư chủ yếu từ Trung Quốc rót tiền vào đây, họ xây khách sạn, họ xây văn phòng và cả những khu phức hợp giải trí. Và thế là Campuchia chứng kiến hàng chục tỷ đô được bơm vào chỉ trong vài năm.
biến những vùng đất cũ kỹ khi xưa, những vùng đất hẻo lánh khi xưa trở thành một công trường khổng lồ. Dòng tiền ấy không chỉ làm đẹp cảnh quan mà còn kích thích kinh tế địa phương, từ người bán hàng rong cho đến những người cung cấp vật liệu xây dựng. Ở một khía cạnh khác, ít công khai hơn, đó là nguồn thu dưới gầm bàn. Nói đến đây có lẽ các bạn sẽ hiểu. Ở những tỉnh như là Svay Rieng hay là Kandan, nhiều người đồn rằng quan chức địa phương đã nhận tiền bảo kê từ các tổ chức tội phạm để chúng yên ổn hoạt động. Chuyện này thì không mới, dù không có bằng chứng chính thức, nhưng những khoản tiền này vẫn là một phần lợi ích mà Campuchia, hoặc ít nhất là có lợi cho một số cá nhân ở trong hệ thống được hưởng. Nói chung, kinh tế Campuchia nhờ các khu vực này mà cũng ấm lên rõ ràng, dù cái ấm ấy không thể kéo dài mãi mãi. Về chính trị thì những khu vực này giúp Campuchia duy trì mối quan hệ đặc biệt với Trung Quốc, người bạn lớn nhất của họ. Trung Quốc không chỉ là nhà đầu tư chính mà còn là một nguồn cung cấp tiền vay và dự án cơ sở hạ tầng quan trọng như cảng biển Sihanoukville hay là những con đường nối liền đất nước Campuchia. Còn ở trong nước, lợi ích ở khu vực này cũng giúp đảng cầm quyền, đó là Đảng Nhân dân Campuchia thêm phần vững chãi. Dưới thời ông Hun Sen và ngày nay là Hun Manet, con trai của ông, Đảng Nhân dân Campuchia luôn cần nguồn lực để duy trì quyền lực trong một hệ thống chính trị tập trung. Tiền từ các hoạt động này, dù không công khai, có thể chảy vào những chiến dịch hỗ trợ các quan chức địa phương hay đơn giản là giữ cho bộ máy vận hành trơn tru. Chẳng hạn ở các tỉnh, quan chức có thể dùng tiền từ những nguồn thu nhập ngầm này để củng cố vị thế của mình, từ đó tận tụy hơn, trung thành hơn với chính quyền trung ương. Nhờ vậy mà Đảng Nhân dân Campuchia giữ được sự kiểm soát trong một đất nước mà bất ổn chính trị luôn rình rập. Đó là những cái được nhiều thì có khi cũng phải mất nhiều, bởi vì cái gì cũng có hai mặt của nó. Vị trí địa lý là lợi thế lớn thì cũng trở thành một điểm nhức nhối của Campuchia. Ở những khu vực như là gần vịnh Thái Lan, giáp biên giới Thái Lan, giáp biên giới Việt Nam, các tổ chức tội phạm gần như biến những nơi này trở thành lãnh địa riêng. Bạn sẽ thấy những biển hiệu tiếng nước ngoài tràn ngập khắp nơi, có tiếng Trung, có tiếng Việt. Và nhân dân tệ thì được dùng thay vì đồng tiền Campuchia, và cả những nhóm bảo vệ nữa, có những nhóm được cử từ Trung Quốc sang. Tại các tỉnh giáp Việt Nam như là Svay Rieng chẳng hạn, tình hình cũng chẳng khá hơn. Những trung tâm lừa đảo như vậy sẽ kéo theo những nạn nhân vượt biên trái phép, mua bán người và đủ loại hoạt động ngoài vòng pháp luật. Người Việt bị lừa sang đây làm việc, bị giam lỏng và gia đình phải trả tiền chuộc. Việt Nam đã liên tục yêu cầu Campuchia giải cứu, làm biên giới vốn yên bình trở nên căng thẳng. Khu vực gần Thái Lan thì sao? Nó cũng phải đối mặt với vấn đề tương tự khi tội phạm xuyên quốc gia lợi dụng vị trí để hoạt động mở rộng. Campuchia, thay vì làm chủ vùng đất của mình, đang để chúng dần rơi vào tay của những kẻ khác. Còn về kinh tế, họ cũng có cái mất. Cái được ở những khu vực này hóa ra chỉ là tạm bợ khi mà áp lực quốc tế gia tăng. Ví dụ như là Việt Nam yêu cầu giải cứu công dân hay là Mỹ lên tiếng chỉ trích chẳng hạn. Những tổ chức tội phạm có thể cuốn gói và để lại Campuchia với cái nhà rỗng, với một đống đổ nát. Sihanoukville là minh chứng rõ nhất. Sau khi Trung Quốc siết dòng tiền ra nước ngoài khoảng năm 2020, hàng loạt tòa nhà đã bị bỏ hoang, đường phố thì vắng tanh và kinh tế thì lập tức lao đao. Họ phụ thuộc nhiều vào các nhà đầu tư nước ngoài, nên khi nguồn tiền ngừng chảy, họ chẳng có gì để mà thay thế cả. Nói đến Campuchia, người ta sẽ nghĩ ngay đến những thắng cảnh đẹp tuyệt vời, và du lịch là ngành quan trọng bậc nhất của Campuchia. Ngành này thì hóa ra cũng chịu thiệt hại nặng nề. Tiếng xấu về lừa đảo và tội phạm khiến du khách quay lưng, để lại những thành phố phụ thuộc vào những khách từ các nước đầu tư vốn thất thường và cũng dễ biến động. Nếu bạn là một nhà đầu tư nghiêm túc, có lẽ bạn cũng sẽ ngần ngại đôi chút khi nghĩ đến việc bỏ tiền vào một nơi thiếu ổn định. Chẳng hạn một công ty muốn xây dựng nhà máy sản xuất có thể chọn Thái Lan, có thể chọn Việt Nam, những quốc gia gần với Campuchia thay vì chọn chính Campuchia vì sợ rủi ro về mặt pháp lý và rủi ro về mặt an ninh. Hơn nữa, khi phải dẹp loạn như truy quét ở những khu vực nhạy cảm, chính phủ Campuchia cũng tốn không ít tiền và công sức. Nhưng sau mỗi đợt truy quét, các tổ chức tội phạm chỉ chuyển sang chỗ khác, khiến mọi thứ quay trở lại điểm xuất phát. Vậy là lợi ích ngắn hạn từ thuế và việc làm không đủ bù cho những thiệt hại dài hạn về kinh tế và uy tín mà Campuchia đang phải gánh chịu. Trên trường quốc tế, họ đang mất điểm nghiêm trọng. Các nước láng giềng như Việt Nam và Thái Lan liên tục phàn nàn về nạn lừa đảo ảnh hưởng đến chính người dân của nước họ. Hình ảnh một đất nước đang phát triển, từng hy vọng thu hút viện trợ từ phương Tây, giờ đã bị xấu đi bởi tiếng xấu, bởi vì đây là ổ lừa đảo. Quan hệ với Trung Quốc có thể tốt, nhưng cái giá là sự xa cách với những đối tác khác khiến Campuchia ngày càng cô lập. Tóm lại, Campuchia đang rơi vào một cuộc chơi mà lợi ích trước mắt không bù nổi thiệt hại dài hạn. Về địa lý họ tận dụng được vị trí để thu tiền nhưng lại mất kiểm soát an ninh ở một số khu vực. Về kinh tế, tiền thuế và việc làm là có thật,
Nhưng cái giá của một nền kinh tế mong manh và tiếng xấu đã khiến cho khách du lịch gần dần xa lánh Campuchia. Về chính trị, mối quan hệ với một số nước được củng cố, nhưng uy tín quốc tế và lòng dân thì lại lung lay. Nếu muốn thay đổi, Campuchia có lẽ cần phải nhìn xa hơn. Họ cần phải siết chặt quản lý, hợp tác với các nước láng giềng để triệt phá tội phạm và tập trung phát triển bền vững như du lịch sạch hay là công nghiệp nhẹ, thay vì chạy theo nguồn tiền dễ đến rồi lại dễ đi. Các trung tâm lừa đảo có thể là con gà đẻ trứng vàng trong chốc lát, nhưng nếu không tỉnh táo, Campuchia sẽ mãi bị mắc kẹt trong cái bóng của chúng, đánh mất tiềm năng của một đất nước giàu lịch sử và có nhiều cơ hội. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.